trở lại với kênh Natural Canada. Today we sunny. Almost done. Just left in the basement. Later go to basement. Here's need to sanding, spanking. Two brothers. It's the same side. Left side, right side. The big guy. The bulldog. The bulldog. Like a dog, you know, like a bulldog. Pit dog. No, bulldog, pit dog. Oh my god. Yeah. Alright. This high spot here. It's everything, man. Look, it's beautiful. Maybe tomorrow done everything clean up. Then ready the money. Take the money. Xin chào mọi người nhá. Mình quay cho các bạn coi á. Nhà hồi trước á, mình làm đấy, nhà to đó. Đây này cha rồi. Cha gần xong rồi. Đấy, cha hết rồi. Đó. Đây rồi. Có đẹp không? Đây rồi, người cha này. Đây rồi. Tủ ceiling này. Trên. Ba phòng. Này. Phòng đây. Đây kìa, nhà có nhà đẹp không? Đây vườn rau. Đây vườn nữa, nó chơi hàng rau đẹp lắm. Đây toàn là hàng rau nhà mới thôi. Quá làm mệt quá. Đó. Đây là main floor. Beautiful, it's a big one here. Đây nhà to lắm đây này. Ở trên dưới cao lắm. Cao lắm ở trên này. Đây. Cái nhà mình quay điện thoại không chuẩn đâu. Đó, nhà vậy á. Mình chơi quay cho mấy các bạn nghe coi. Cũng hiện đồng tê ha, quay mấy phim này này. Chẳng là người này, mình mong vợ cha ra Canada, Windsor, Ontario này này. Lên. Vợ Boutique. Này tăng em tê ta buộc này. Lòng người. Lo cho bạn cho dòng thì dòng vậy này. Nên tớ lo cho thì dòng một vợ này. Một lần đợi vào. Mình vợ bòi rồi, mình là một cái sư. Vợ này lên lần nó miệng nhau rồi. Này bữa tươi. Trùng bột này, hộp cóc. Mình làm lại lô rồi, mình dùng này. Có nhá. Nếu mà thấy video vui và hãy chia sẻ và bình luận. Các bạn ơi. Bấm like và subscribe cho ba anh em mình để động lực cho ba anh em mình làm tiếp video nữa, làm tiếp cho mấy các bạn coi công việc làm mình hàng ngày á, làm
xây dựng nhà ở Windsor, Canada này, Ontario, Windsor, Ontario. Đấy. Quay cho cái bàn nhẹ thôi. Nhà này nhà gần này, có đẹp không? Đó. Tôi đang dòng dê chúng ta buộc video này 5 video là mình bấm like subscribe comment về kalau tôi dòng dê mình mọi người Windsor này, Ontario này, Tar Canada này. Quay ngồi này, cái hall này, mọi vợ này. Xin chào các bạn nha, tôi xin dừng video tại đây. Mong các bạn chia sẻ và bình luận và subscribe cho kênh channel Nạn Drai Canada. Có một ngày tươi vui và hạnh phúc bên gia đình và hạnh phúc bên người thân và bạn bè. Một ngày tốt đẹp. Ok nha, hẹn gặp lại video sau. Bye bye.